Xin chào anh em đang xem kênh Đồ Chơi Điện. Yu trong tiếng Hán có ý chỉ các loại đá quý được mài giũa thành những viên ngọc. Và cũng một chữ Yu đấy đang in ở trên chiếc hộp này. Liệu có hứa hẹn cho chúng ta một viên ngọc quý? Vậy thì anh em hãy cùng mình mở hộp. Chúng ta bắt đầu thôi. What up anh em? Rất lâu rồi mình mới lại trên tay một con phím của Akko. Không phải vì Akko không tốt mà vì mức giá của thương hiệu này tại Việt Nam thực sự là cạnh tranh với nhiều option hàng xách tay khác rất khó. Cũng vì thế mà đã 2 năm rồi mình cũng không trên tay một chiếc Akko nào. Thế nhưng với U01 mình thấy Akko đang có những cái dấu hiệu comeback. Giá thì vẫn cao thôi, nhưng mà sản phẩm giờ nó đã độc lạ để mà không dễ dàng bị so sánh với những cái con phím Pháp Sư Trung Hoa khác. Thật vậy, chiếc U01 trên tay mình đây không phải một con phím nhôm hay là nhựa ABS thông thường. Nhìn xa thì có người nói là thủy tinh, nhìn gần thì có người bảo là gốm. Nhưng mà không, chất liệu làm nên vỏ case của U01 là nhựa resin, giống như chất liệu rất phổ biến trên các loại keycap artisan. Nhưng mà trước hết về phần phụ kiện, chúng ta vẫn sẽ có một sợi dây A sang C, dây cáp xoắn với 2 đầu mạ vàng. Thêm vào đó là dây cũng khá dày. Loại dây này đã được sử dụng trong những chiếc M1W của Monsgeek, một chiếc receiver 2.4 GHz. Ngoài 2 chế độ cắm dây và wireless sử dụng USB 2.4 này thì chúng ta sẽ còn có Bluetooth nữa. Chiếc bàn phím này là 31 kết nối anh em nhé. Keycap puller và có thêm switch puller cho thấy là chiếc bàn phím này có hot swap. Nếu như anh em đã sử dụng chiếc bàn phím này hay cũng như là một vài chiếc bàn phím Pháp Sư Trung Hoa khác thì cái keycap puller này sẽ là một vật bất ly thân của anh em mỗi khi anh em mang phím đi di chuyển. Lý do thì mình sẽ giải thích ở đoạn sau của video, còn bây giờ chúng ta hãy xem những con switch này cũng với cái tên là Ngọc Antique Jet. Những con switch này thực sự khá ngon, khi mình bấm có một cảm giác nảy và êm mượt nhờ vào cái độ loop vừa phải. Còn âm thanh thì anh em sẽ nghe sound test tiếp theo nhé. Bật mí là nó cũng na ná Akko piano đây anh em. Bất ngờ chưa? Con phím này là một chiếc đèn ngủ đích thực. Nhưng mà trước khi bị thôi miên vào cái ánh đèn RGB này thì hãy nói về cái sound test vừa rồi. U01 có cái chất âm clacky, đanh và rõ tiếng trong từng lần gõ. Âm thanh đặc trưng này tới từ nhiều yếu tố mà chúng ta sẽ xem tiếp sau. Khi mình đo thử cao độ của U01, mình thấy các giải âm từ trầm cho đến cao khá cân bằng, không thiên về cái gì cả. Tuy nhiên, mỗi tiếng gõ lên lại đanh và rõ, khiến mình tưởng tượng như âm thanh của một viên ngọc bội rơi xuống bàn gỗ vậy. Nghe lại nút space này, chúng ta có thể thấy rõ ràng độ vang và rỗng, một trải nghiệm khá khác biệt so với các phím Pháp Sư Preview khác. Trước khi tìm hiểu sâu hơn vào cách build của chiếc phím này thì hãy cùng nhìn lại thiết kế của U01 nha anh em. Đây là một con phím đi theo hướng tối giản hết mức. Khi chưa lên đèn LED, toàn bộ phím cover bởi một màu nâu sữa như nước gạo rang. Các đường nét phím liền mạch được bo tròn ở mức độ cao khiến nó trông có vẻ hơi bầu bĩnh. Ngoài ra, ý đồ nguyên khối của con phím này cũng được nhà sản xuất tôn trọng hết cỡ
khi mà phần công tắc cũng đã được giấu ở dưới nút Caps Lock. Đặc điểm này có phần bất tiện và như mình đã nói ở đoạn trước, keycap puller sẽ đi theo phím như một vật bất ly thân. Phần cổng cắm USB cũng được hoàn thiện mạ vàng khá là bóng bẩy, tạo ra cái vibe châu Á vàng khá là cổ trang đấy. Để matching với phần case resin, Akko đã lựa chọn keycap có chất liệu PC để đạt được độ xuyên LED khiến toàn bộ bàn phím trông rực rỡ hơn. Nhưng đối với mình, keycap PC thường cho ra âm thanh nghe nó đục và không quá là trong trẻo. Cá nhân mình cho rằng đây là một nước đi thiên về ngoại hình và giảm chi phí hơn, khi mà PBT Double Shot sẽ khó có được diện tích xuyên LED cao và đổ keycap resin thì sẽ khiến giá trị phím tăng chóng mặt. Ngoài ra thì profile keycap được lựa chọn là ASA, một cái profile thửa riêng của Akko. Với những cái nét bo tròn trên keycap thì ASA nó là lựa chọn rất hợp vai với tổng thể cả case. Và không có gì để mà bàn cãi thì đèn LED chính là điểm sáng nhất trên chiếc bàn phím này. Anh em, điểm sáng. Cũng như những con phím khác thì RGB trên U01 có thể chỉnh được nhiều chế độ, từ đơn sắc cho đến các kiểu chuyển màu nhấp nháy khác nhau. Tuy nhiên, một điểm hơi buồn là LED ở mặt dưới bottom case sẽ chỉ có một chế độ chuyển màu mặc định. Khả năng tản LED của case resin có thể nói là ngon lành khi mà những chiếc đèn tuy nằm ở mặt dưới của PCB, anh em vẫn có thể thấy được các bóng đèn, nhưng khi lật nó lên thì nguyên cả case vẫn sáng đều. Cái bottom case sáng rất là ổn, khiến cho tổng thể bàn phím trông như một vật phẩm ma thuật thực sự. Khi mà mình sử dụng con phím này đặt nó ở trong một không gian hoàn toàn tối, phần case và keycap hoàn thiện với màu sữa gạo rang khiến cho mình không bị chói mắt. Ngược lại, nó khiến không gian setup của mình sáng dịu dàng, tạo ra một cái vibe làm việc đêm muộn khá là lo-fi đấy. Về cách build của U01, bộ lòng được cố định bởi một dạng tray mount. Những con ốc stand-off có nhiệm vụ cố định PCB, các lớp foam và xuyên lên tận plate. Điều này khiến cho cảm giác gõ có phần cứng, đóng góp vào một cái trải nghiệm ngọc bội rất xuyên suốt. Foam build cũng không có gì quá lạ lẫm khi chúng ta có đủ plate foam, switch pad, các miếng pad lót đáy. Bàn phím có độ dày mạch 1.2. Tuy nhiên, lựa chọn không flex cut ở cả PCB và plate đã đảm bảo được cái cảm giác gõ cứng cáp. Độ nảy của switch là tốt nên chúng ta không cần phải lo về việc nó không dùng gasket mount. Stab của Akko lần này cũng là một sự ngạc nhiên lớn khi mà nó đã ngon hơn 2 năm trước rất nhiều, bám chắc vào plate cũng như là không bị tích. Hơi đáng tiếc một chút là chúng ta không có cái foam space như những con phím thịnh hành bây giờ, khiến cho âm space hơi rỗng.
Nhưng mà đây cũng là một cái easy fix rất là dễ thôi. Anh em nào lười thì có thể liên hệ đồ chơi điện nhá. Cuối cùng thì với cục pin 3750 mAh này, mình đã có một cái bài test, đó là dùng liên tục con phím này full đèn LED thì nó trụ được khoảng tầm hơn 9 tiếng anh em nhé. Để kết thúc video thì mình có thể kết luận U01 là một con phím cho trải nghiệm gõ tương đối tốt. Nó hợp gu của mình, là một con phím gõ cứng cáp, nảy, mượt. Âm thanh clacky không quá to mồm mà thiên về đầm hơn. Khả năng tản LED với vỏ case resin thì không có gì để chê rồi. Thực ra ý tưởng cái case nguyên khối này hay là cái case sử dụng chất liệu resin nó đều không mới. Tuy nhiên, xét về giá và độ dễ tiếp cận, dễ mua, không phải chờ order thì U01 hiện tại gần như là một option hiếm hoi duy nhất. Tóm lại, mình khá thích cái cách Akko đang làm khi thiết kế lại những cái ý tưởng đã cũ. Đương nhiên là có sự học hỏi của các maker khác, nhưng mà họ đang làm khá ổn và không bị fail về cái trải nghiệm gõ hay là âm thanh. Xin cảm ơn anh em đã xem đến đoạn này và đừng quên ấn nút đăng ký và cho mình một like, một share để ủng hộ kênh Đồ Chơi Điện anh em nhé. Bye bye.